được đồng nghiệp khuyến khích sử dụng ứng dụng Bluezone, ông Mahe Ribellon, một phi công quốc tịch Pháp, đã tải ứng dụng này về máy điện thoại của mình. Đối với một người phải di chuyển nhiều nơi và tiếp xúc với nhiều người, ông Mahe cảm thấy an tâm hơn khi tính năng cảnh báo tiếp xúc gần nguồn lây nhiễm của Bluezone có thể giúp ông bảo vệ mình khỏi nguy cơ bị lây nhiễm Covid-19. Since I'm using it, I feel very safe for myself and for the family. I feel also more safe when I go at the airport, so I can check on the applications in the vicinity where are the people. If they are also using it, the whole family feel safe also. Theo các chuyên gia ước tính, để đạt được hiệu quả cao nhất trong việc truy vết người bị nhiễm, thì 60% dân số trưởng thành, tương đương với 50 triệu người, cần phải cài đặt ứng dụng Bluezone. Hiểu được tầm quan trọng của việc này, một số người nước ngoài tại Việt Nam đã chủ động kêu gọi bạn bè cùng sử dụng Bluezone. Đây là điều mà chị Sasha Mai đã làm trong nhóm Facebook dành cho người nước ngoài với gần 130.000 thành viên do chị làm quản trị viên. So this app is definitely effective. The technology is sound. I've heard that they've already tracked some F1 and F2 with this app. We can save a lot of time and prevent a lot more spread if everyone downloads this app. And of course, keeps it active, keeps the Bluetooth on. One of the weapons against COVID-19 is this Bluezone app. It is also our responsibility as expats to download this app to help the country against that fight. Với hơn 20 triệu lượt tải, Bluezone hiện đang là ứng dụng có sự hưởng ứng cao nhất tại Việt Nam. Tuy nhiên, con số này vẫn chưa đủ so với mục tiêu cần đạt được là 50 triệu người. Để làm được điều này, chính phủ đã khuyến khích mỗi người đề nghị những người tiếp xúc gần với mình cũng cài Bluezone. Vì vậy, sự góp sức của người nước ngoài trong việc lan tỏa việc sử dụng ứng dụng Bluezone đã một phần giúp bảo vệ cộng đồng khỏi sự lây lan của dịch bệnh tại Việt Nam.